Tại sao có người lại thích tiến vào rừng sâu núi thẳm chịu khổ, mà không muốn ở thành phố vừa bật điều hòa vừa ăn dưa hấu nhỉ? Có lẽ chỉ có những nơi xa rời bê tông cốt thép mới có thể tìm thấy sự bình yên trong lòng. Và nhân vật chính của chúng ta, Thúy Hoa, chính là một người như vậy. Cô ấy đã chán ngấy sự ồn ào của thành phố từ lâu, luôn muốn xây một ngôi nhà dưỡng lão cho mình trên núi. Hôm nay, cô ấy dẫn theo anh em kết nghĩa của mình, Dương Tài và chú Khỉ Con Tan Bu nhặt được. Cô ấy lại vào núi. Vừa đến nơi, Thúy Hoa trước tiên nhảy vào suối để rửa sạch mệt mỏi. Nước suối lạnh buốt khiến cô ấy lập tức tỉnh táo. Vương Tài và Tan Bu cũng đang chơi đùa bên bờ. Hai gã này đúng là một cặp trời sinh. Rửa mặt xong, công việc chính phải được đưa vào lịch trình. Việc đầu tiên hôm nay chính là giải quyết vấn đề ăn uống. Thúy Hoa đang đi dạo trong rừng, cô nhanh chóng phát hiện ra một nơi tốt. Bạn xem những dây leo trên mặt đất này, chắc chắn bên dưới có hàng ngon. Cô dọn dẹp những vật cản trên mặt đất một cách nhanh chóng. Cô chặt một cây nhỏ bên cạnh, cô gọt nhọn nó một cách đơn giản để dùng làm công cụ đào. Cái này dùng tốt hơn tay nhiều. Sau đó, cô bắt đầu đâm mạnh xuống mặt đất. Cái gậy nhọn rất mạnh mẽ. Cô nhanh chóng đào được lớp đất cứng. Quả thực không đào sâu lắm, một củ lớn đã lộ ra. Nhìn như vậy, bữa ăn hôm nay chắc chắn sẽ ngon. Sau đó, Thúy Hoa theo dây tìm củ, đào một cái là ra cả một vùng. Những nguyên liệu tự nhiên này đủ dùng, cô và hai người anh em sẽ ăn trong vài ngày. Nhưng nhiều thứ tốt như vậy, chắc chắn không thể ôm bằng tay mà đi được. Thúy Hoa quyết định lấy nguyên liệu tại chỗ. Đầu tiên, cô sẽ đan một cái giỏ chắc chắn. Trong núi thiếu thốn mọi thứ, chẳng thiếu dây leo. Cô ấy đã kéo xuống đủ nhiều dây leo trên vách đá, chuẩn bị bắt đầu thể hiện tài năng. Đan giỏ là một công việc tỉ mỉ, phải xây dựng khung đáy trước đã. Sau đó, từng đoạn dây leo sẽ được lồng vào. Kỹ thuật của Thúy Hoa thật sự rất điêu luyện. Dây leo trong tay cô như có sức sống. Chẳng bao lâu, hình dáng của giỏ đã hiện ra. Tiếp theo là hoàn thiện viên và làm tay cầm. Tất cả những điều này cần phải dùng dây leo dày hơn để gia cố, đảm bảo khả năng chịu tải. Cuối cùng, đan thêm 2 dây đeo rộng và chắc chắn. Một chiếc giỏ hoàn toàn tự nhiên và thủ công. Phiên bản xa xỉ của giỏ đã hoàn thành. Thúy Hoa cho tất cả các củ đã đào vào giỏ. Ôi, cảm giác thu hoạch thật đầy đặn. Mang theo mấy chục cân lương thực này, Thúy Hoa dẫn Vượng Tài và Tan Bu hướng về vị trí nơi trú ẩn mà cô đã chọn. Cô ấy đã chọn sẵn nền tảng dưới vách đá này, dựa lưng vào cây lớn, địa thế cao, tầm nhìn tốt là một địa điểm lý tưởng để an cư. Nhưng trước khi xây nhà, cần phải giải quyết vấn đề nước uống trước. Thúy Hoa phát hiện một nguồn nước rỉ ra dưới vách đá. Mặc dù lượng nước không nhiều, nhưng đủ cho việc uống hàng ngày. Cô ấy quyết định làm một hệ thống dẫn nước về nơi trú ẩn. Nước uống tự nhiên không thể thiếu bể chứa. Thúy Hoa vác về một khúc gỗ tròn khổng lồ, chuẩn bị khoét rỗng nó. Nó là một khúc gỗ cứng, chỉ dựa vào việc chặt thì chắc chắn không đủ. Cô ấy trước tiên dùng cưa tay trên khúc gỗ, tạo ra một hàng các vết cắt song song. Có những vết cắt này, sau đó dùng rìu làm đục thì có thể dễ dàng loại bỏ phần gỗ ở giữa. Nhưng như vậy hiệu suất vẫn quá chậm. Vì vậy Thúy Hoa đã lấy ra công cụ quý giá của mình, một cái khoan tay. Món này mặc dù tốn sức, nhưng hiệu quả khoan lỗ thì rất tốt. Đầu tiên, theo đường đã vẽ, khoan một hàng lỗ. Sau khi khoan xong lỗ, sau đó dùng đục để làm cho các lỗ. Gỗ giữa các lỗ sẽ bị đập bỏ hoàn toàn. Một rãnh gỗ sâu đã hình thành. Tiếp theo là quá trình chỉnh sửa dài dằng dặc, cần phải làm cho bề mặt bên trong và bên ngoài của rãnh gỗ đều được xử lý mịn màng và phẳng phiu. Khi bể nước đã hoàn thành, cô quyết định làm ống dẫn nước bằng tre. Bạn thân cô Thúy Hoa, Tiểu Mỹ đã chặt vài cây tre, sau đó chẻ ra, đục thông các đốt tre, bắt đầu từ nguồn nước, kết nối từng đoạn một, cố định bằng đá và đất, dẫn nước suối trong veo đến dưới nền tảng. Nhìn nước chảy ào ào vào rãnh gỗ, Thúy Hoa trong lòng không thể nào vui hơn. Giờ đây, cô đã gần hơn một bước đến ngôi nhà mơ ước. Họ quyết định trước tiên xây một nền tảng nhà trên cây, làm căn cứ cho các công trình tiếp theo. Địa điểm được chọn ngay trên cành của cây lớn đó, địa thế hiểm trở nhưng vẫn đủ an toàn. Hai người phân công hợp tác chặt cây, vận chuyển gỗ tròn, tất cả đều không thành vấn đề. Bước đầu tiên để xây dựng nền tảng là cố định dầm chính. Đây chính là nền tảng của toàn bộ nền tảng, phải chắc chắn. Tiểu Mỹ ở trên cây phụ trách cố định, Thúy Hoa ở dưới chuyển vật liệu. Sự phối hợp thật sự ăn ý, dùng đinh dài và dây thép để cố định chặt chẽ trên cây, như vậy chắc chắn sẽ ổn định. Đợi dầm chính được lắp xong, tiếp theo là lắp đặt mặt sàn nền tảng. Các khúc gỗ tròn được sắp xếp chặt chẽ, sau đó dùng đinh và dây thép để gia cố. Công việc này nhìn có vẻ đơn giản, thực ra là một công việc vừa cần sức lực vừa cần kỹ thuật. Vị trí của mỗi khúc gỗ phải chính xác. Sau một hồi đập gõ, một nền tảng hình bán nguyệt trên cây cuối cùng cũng đã hình thành, nhưng vẫn chưa xong. Đường viền của nền tảng còn phải được chỉnh sửa cho gọn gàng, phần thừa phải được cưa bỏ hết. Bây giờ mặc dù đã có nền tảng, nhưng vẫn cần có một chỗ che chắn gió mưa. Họ dựng lên vài cột, chuẩn bị lắp một cái mái. Dù sao thì an toàn vẫn là trên hết. Vì vậy, hàng rào của nền tảng cũng phải nhanh chóng lắp đặt. Họ trước tiên khoan lỗ ở mép nền tảng, sau đó từng cọc gỗ đã được gọt giũa sẽ được cắm vào, rồi dùng búa gỗ đóng chặt lại. Cuối cùng lắp đặt tai vịn, một hàng rào an toàn và thực dụng đã hoàn thành. Để có thể ngủ ngon vào ban đêm, họ đã dựng một cái lều đơn giản trên nền tảng, dùng tre làm khung,
sau đó phủ lên một tấm bạt chống thấm. Mặc dù đơn sơ, nhưng ở nơi núi rừng hoang vu này cũng coi như là một ngôi nhà 5 sao. Rất nhanh, trời đã bắt đầu tối, bụng cũng bắt đầu kêu ọt ọt. Thúy Hoa quyết định trình diễn phát minh mới của mình, lò nướng bằng gỗ. Cái này được làm từ một khúc gỗ rỗng, mặc dù cấu trúc đơn giản, nhưng sức lửa thì khá mạnh. Đợi cho đầy củi khô, từ lỗ thông gió bên hông thổi vào, ngọn lửa bùng lên ngay lập tức. Có một cái bếp mạnh mẽ như vậy, nấu ăn trở nên đơn giản, chỉ một quả trứng kẹp trong bánh mì, đó chính là một bữa tối ngon miệng. Ăn no uống đủ, rót thêm một cốc đồ uống nóng, ngồi ấm áp nên nhìn lên bầu trời đêm. Cuộc sống này có thần tiên đến cũng không đổi, nhưng cái lều tạm thời cuối cùng cũng không phải là kế lâu dài. Thúy Hoa quyết định xây một ngôi nhà bằng tre thật sự. Bước đầu tiên để xây nhà tre là xử lý một lượng lớn tre, phải trước tiên gọt bỏ lớp vỏ xanh trên bề mặt tre, để ngăn ngừa sâu bọ sau này. Tre đã xử lý còn phải được cắt và gia công, chỉ có thể sử dụng cấu trúc mỏng. Ngôi nhà được xây như vậy mới chắc chắn. Thúy Hoa dùng cưa và đục trên thân tre, khai thác ra đủ loại rãnh và lỗ. Tài nghề này không thể luyện thành nếu không có 10 năm 8 năm. Lắp ráp những cây tre đã được chế biến giống như lắp ghép khối xây dựng, dùng đinh gỗ để cố định. Khung nhà tre từ từ được dựng lên. Tiếp theo là lắp đặt sàn và xây dựng tường. Những cây tre được xếp chặt chẽ, sau đó dùng cọc gỗ dài để đóng thẳng và cố định. Đây thực sự là một công trình lớn. Tiểu Mỹ đang bận rộn một mình suốt vài ngày mới xây dựng được tường lên. Bước quan trọng nhất là lợp mái. Cô ấy trước tiên lắp khung hình chữ A, sau đó chẻ tre thành hai nửa giống như ngói. Những mảnh được trải lên mái. Cách lắp đặt này không chỉ đẹp mắt mà còn có hiệu quả chống nước tuyệt vời. Sau đó dùng đinh tre để cố định, mái nhà này sẽ không có gì sai sót. Giờ đây đã có một ngôi nhà mới, chất lượng cuộc sống cũng phải theo kịp. Nhưng gần đây Thúy Hoa phát hiện, luôn có khách không mời xuất hiện gần khu cắm trại. Họ chính là lợn rừng Peppa. Những kẻ này có sức phá hoại rất mạnh, nếu không có biện pháp phòng ngừa, ngôi nhà được xây dựng vất vả có thể gặp nguy hiểm. Vì vậy, Tiểu Mỹ quyết định chủ động tấn công, dạy cho những con lợn rừng này một bài học. Cô ấy sẽ đào một cái bẫy ở nơi lợn rừng thường xuất hiện, trên con đường mà chúng phải đi qua. Đào hố là một công việc cực kỳ nhàm chán và tốn sức, đã đào suốt ngày đêm trong vài ngày. Cuối cùng, một cái hố sâu 50 mét đã được đào xong. Bây giờ chỉ có hố thì vẫn chưa đủ, sát thương không đủ. Thúy Hoa lại đi chặt một lượng lớn tre, gọt thành những que tre sắc nhọn. Sau đó, cô ấy cắm từng que tre vào đáy hố, thật sự kín mít. Cuối cùng, cô ấy ngụy trang cái bẫy bằng cành cây và lá rụng, chỉ còn chờ đợi con mồi đến. Ngoài cái bẫy, Tiểu Mỹ còn tự làm cho mình một cái nỏ tre để tự vệ. Thân nỏ được làm bằng tre, dây nỏ thì được làm từ sợi vỏ cây, độ bền rất cao. Kết hợp với những mũi tên làm từ tre được chế tác tỉ mỉ, vật này có sức mạnh không hề nhỏ. Đã thử bắn vài phát vào cây chuối, mũi tên đều cắm sâu vào thân cây. Với những chuẩn bị này, Thúy Hoa cảm thấy yên tâm hơn nhiều. Tối hôm đó, cô ấy dùng rổ để bắt một ít cá nhỏ và tôm, ăn một bữa thật ngon lành. Tuy nhiên, nguy hiểm luôn đến bất ngờ. Giữa đêm, một thần lang lén lút vào trại. May mắn là vượng tài rất cảnh giác. Đối diện với khách không mời, nó đã sủa ầm ĩ, đã khiến nó sợ hãi và bỏ chạy. Thúy Hoa cũng bị đánh thức, cô cầm vũ khí và chạy ra ngoài. Quả thật, tiến vào rừng sâu núi thẳm là đầy thử thách, nhưng chính những thử thách này mới khiến cuộc sống này trở nên đầy sức hấp dẫn khác biệt. Nhìn ngắm ngôi nhà do chính tay mình xây dựng, cùng với những người bạn trung thành bên cạnh, Thúy Hoa cảm thấy mọi nỗ lực đều xứng đáng. Đêm đã khuya, bạn có tìm thấy nơi trú ẩn cho tâm hồn mình không? Dù cuộc sống có bao nhiêu bão tố, hy vọng bạn cũng có thể như Thúy Hoa, tự tay xây dựng cho mình một góc bình yên. Chúc bạn ngủ ngon và có những giấc mơ đẹp.